Chào bạn, xin thông cảm tại vì gia đình mình có biến cố. Trong mấy tuần tiếp theo mình không dùng tới máy quay, chỉ dùng tới điện thoại thôi. Xin thông cảm, cảm ơn. Ok, mình phát hiện có nhiều hội viên nêu ra câu hỏi liên quan đến chủ nhà dân tộc. Trong video hôm nay, xin đề nghị tổng hợp chúng thành một chủ đề nhất quán, đó là một chủ nhà dân tộc tốt nên là như thế nào. Có lẽ đối với đại đa số người, khi nói về chủ nhà dân tộc sẽ liên tưởng đến cuốn sách Những Cộng đồng等等của Benedict Anderson. Nhưng trong giới học thuật, cuốn sách Quốc gia và chủ nhà dân tộc của Ernest Kellner là quan trọng hơn. Nội dung quan trọng của sách Những Cộng đồng等等là giải thích chủ nhà dân tộc là lan tỏa như thế nào thông qua công nghệ in ấn và truyền thông đại chúng. Cụ thể là thông qua sự đọc báo, người ta sẽ kết nối mình với các sự kiện của quốc gia trên báo, tương tự mình cùng với đồng bào, đang trải nghiệm những sự kiện mình và đồng bào là thuộc về một cộng đồng giống nhau. Đó chính là cơ sở tạo nên chủ nhà dân tộc. Nếu không có kết nối mình với những thời sự quốc gia thì một người chỉ sẽ quan tâm sự việc cá nhân thôi, không có ý thức rằng mình là một phần của một dân tộc. Đó có nghĩa là chủ nhà dân tộc là sự tương tự được cấu tạo thông qua truyền thông đại chúng. Những văn hóa, huyết thống, tôn giáo, lịch sử hay ngôn ngữ là tài liệu cho cấu tạo hay duy trì sự tương tự mà không phải là định nghĩa trực tiếp của dân tộc. Nếu nhìn kỹ hơn, nội dung của chủ nhà dân tộc của đại đa số quốc gia đều không nhất quán, thậm chí từ mâu thuẫn, phải thay đổi theo thời gian. Ví dụ ngày xưa nước Pháp có nhà vua, bây giờ thì không có. Thế liệu rằng người Pháp sau cách mạng và người Pháp trước cách mạng là hai dân tộc riêng biệt? Mình tin rằng ý nghĩa sẽ như thế. Nhưng mình cũng tin rằng nếu quay trở về 300 năm trước, báo cho người Pháp của khi đó rằng người Pháp của tương lai sẽ lật đổ chế độ nhà vua, thì người Pháp của khi đó sẽ coi người Pháp của tương lai là một nhóm kẻ phản bội, quan thần phản nghịch, công cái bất trung. Ngoài ra, đại đa số quốc gia đều có đa văn hóa, đa tôn giáo, thậm chí đa sắc tộc. Cho nên, dù định nghĩa dân tộc như thế nào đều không thể thỏa mãn tất cả mọi người. Cho nên, nội dung chủ nghĩa dân tộc của bất cứ quốc gia nào chắc là không thể định nghĩa rõ ràng, trừ phi sử dụng bạo lực làm người dân không có lựa chọn khác. Cùng cuốn sách Quốc gia và chủ nhà dân tộc của Ernest Kellner không chỉ trình bày rằng dân tộc là cộng đồng tương tự, cũng có giải thích chức năng của sự tương tự dân tộc là gì. Đó chính là bị làm tiền cho công nghiệp hóa. Theo Ernest Kellner, chủ nhà dân tộc là một sự truyền đạt chung chung của một nền văn hóa cấp cao trong một xã hội. Trong đó đã có nhiều nền văn hóa cấp thấp đã chiếm lĩnh cuộc sống của đại đa số người. Đó có nghĩa là một việc phổ biến văn hóa thông qua giáo dục trường học và những từ ngữ được xem xét hàn lâm và tiêu chuẩn hóa cho mục đích việc giao tiếp quan liêu và công nghệ. Đó là sự thiết lập của một xã hội ẩn danh và phi cá nhân, với các cá nhân bị nguyên tử hóa và được thay thế nhau, được gắn kết bởi một nền văn hóa chung, thay thế cho cấu trúc phức tạp trước đây của các dòng địa phương lạc, được duy trì bởi những nền văn hóa dân gian bản xứ và nhiều cộng đồng nhỏ khác biệt. Nói đơn giản là chủ nhà dân tộc là việc tổng hợp các nhiều văn hóa địa phương thành một ý thức hệ chung để làm tiền cho việc quản lý của cơ chế hành chính và việc bổ sung sức lao động của cơ chế tư bản. Nói chung là làm tiền cho công nghiệp hóa. Và định nghĩa như vậy là dựa trên sự so sánh ở giữa xã hội công nghiệp và nông nghiệp. Không chỉ là Ernest Kellner, 100 năm trước, Oswald Spengler đã có nêu ra một điều là nông dân là một nhóm người không có lịch sử. Đó có nghĩa là nông dân chỉ cần dựa vào thổ địa, trồng trọt theo mùa thì đã có thể tự cung tự túc. Cuộc sống như vậy thiếu động cơ thay đổi, cho nên để sống theo truyền thống rất bảo thủ. Vì vậy, sự thay đổi văn hóa chỉ sẽ xảy ra trong thành phố hay thị trấn và có tụ tập nhiều người có bối cảnh khác nhau từ nhiều chỗ. Vì có giao tiếp với nhau, cho nên kích thích văn hóa mới xuất hiện làm văn hóa thay đổi. Vì có thay đổi, vì có thơ mấy, cho nên mấy có thơ đang ghi chép. Vì vậy, mấy có lịch sử. Đó là vì sao trước hiện đại, lịch sử của đại đa số văn hóa đều là câu chuyện của những đế vương khen tấn. Cuộc sống của đại đa số người, tức là nông dân, không có gì đáng ghi chép. Những thứ mà đáng ghi chép thành lịch sử chính là cái mà gọi là văn hóa cấp cao. Nó là phát triển từ thành phố và cung đình, nhưng chỉ có một số rất ít người tinh hoa và quý tộc biết chớ mới có thể hiểu biết văn hóa cấp cao như vậy. Ở dưới giống người tinh hoa thiểu số này là những nông dân khổng lồ. Khu vực hoạt động suốt đời của họ sẽ không vượt qua bán kính 1 km. Văn hóa của họ là không có gì đáng ghi chép thành lịch sử, cho nên được coi là văn hóa cấp thấp. Thông thường là được truyền giao thông qua truyền miệng trong môi trường bảo thủ và đóng cửa của nhiều nông thôn một cách riêng biệt.
Vì vậy, mỗi nông thôn đều có phong tục tập quán của riêng mình, thậm chí chỉ cách nhau với một dòng sông hay một đồi núi thì ngôn ngữ sẽ khác biệt rất nhiều. Người ta ở hai bên không thể giao tiếp với nhau. Trước hiện đại, nhà nước là dựa vào tôn giáo tính phổ quát để thống nhất những văn hóa cấp thấp của các nông thôn vào một tính ngưỡng giống nhau. Và mỗi nông thôn hay là mấy nông thôn phải có nghề tinh hoa của chính mình, có biết chữ và hiểu biết văn hóa cấp cao của nhà nước, thay mà dân làng giao tiếp với nhà nước hay truyền đạt thông tin nhà nước cho dân làng. Mạng lưới thông tin của nhà nước chính là dựa vào những người tinh hoa thiểu số để duy trì. Đối với đại đa số người, ngoài nông thôn của mình sẽ không quan tâm cũng không hiểu biết tình hình của bên ngoài, trừ phi có chiến tranh hay là bị nhà nước trân trọng cho sự việc khác. Trong đại đa số thời gian của họ chỉ cần sống theo giáo lý tôn giáo mà nhà nước cho phép và phong tục tập quán của nông thôn chính mình, không cần hiểu biết văn hóa cấp cao của nhà nước. Theo lý thuyết của Ernest Gellner, công nghiệp hóa yêu cầu người dân được giải phóng khỏi nông thôn làm sức lao động cho phát triển công nghiệp. Đó yêu cầu mỗi người ngoài mặt kỹ năng chuyên nghiệp ra, trên mặt kỷ luật tổ chức, lễ thần công tác và luân lý đạo đức phải có tiêu chuẩn thống nhất, thậm chí thế giới quan cũng phải giống nhau, không thể có sự khác biệt vì phong tục tập quán không giống nhau. Tại vì như vậy thì làm nhà nước khó thống nhất quản lý, doanh nghiệp chỉ có thể tuyển dụng người dân của một số nơi nhất định. Chính là vì muốn thực hiện điều đó, nhà nước phải có một văn hóa cấp cao thông dụng mà mỗi người đều hiểu biết, và đó chính là chủ nghĩa dân tộc của quốc gia chính mình. Tất nhiên, lý thuyết của Ernest Gellner cũng có khiến một số người phê bình, chủ yếu là vì hình như ông thấy chủ nghĩa dân tộc là vì nhu cầu thực tế, có phớt lờ những tình cảm dân tộc chân chính. Thật ra, bản thân ông là người Do Thái trưởng thành ở Fara của Tiệp Khắc, chính là có chứng kiến rằng chủ nghĩa dân tộc của Tiệp Khắc có bị ảnh hưởng như thế nào bởi chủ nghĩa Nazi và chủ nghĩa Cộng sản. Trong đó có nhiều phần là không phù hợp với ấn tượng của ông về văn hóa bản xứ Tiệp Khắc. Cho nên, mới nêu ra rằng mục đích huy động người dân là yếu tố quan trọng hơn văn hóa bản xứ cho quyết định nội dung của chủ nghĩa dân tộc. Ông từng có than thở rằng mặc dù khi 13 tuổi ông đã di cư đến nước Anh vì bố mẹ nhìn thấy sự nổi lên của Hitler ở nơi đó, nhưng đến khi già vẫn luôn luôn ngơ ngác những ca dao Tiệp Khắc mà mình đã nghe khi còn nhỏ. Ông tất nhiên biết tình cảm dân tộc chân chính là gì, chỉ là tình cảm dân tộc Tiệp Khắc trong nội tâm của ông có nhiều điều khác biệt với chủ nghĩa dân tộc Tiệp Khắc trong hiện thực. Đối với cá nhân mình, lý thuyết của Ernest Gellner có giúp ích cho chúng ta để quan sát chủ nghĩa dân tộc một cách khách quan hơn. Tại vì nếu chúng ta chấp nhận rằng chủ nghĩa dân tộc là sự等等nhiều hơn một sự thật, thế một sự等等tốt hơn chắc phải có thể thỏa mãn nhu cầu thực tế mà không chỉ thỏa mãn tình cảm. Thế nhu cầu thực tế quan trọng nhất là gì? Có một vấn đề là có một số quốc gia trước khi công nghiệp hóa đã có chủ nghĩa dân tộc xuất hiện rồi, ví dụ nước Anh, nước Pháp và nước Mỹ. Trong thế kỷ 17 đã có một nhóm người Anh chủ trương rằng quốc gia không phải do nhà vua một mình sở hữu mà là thuộc về toàn dân tộc. Nếu nhà vua làm sai lầm, tổn thương lợi ích của dân tộc thì người dân có quyền lật đổ nhà vua. Vì vậy, nội chiến nước Anh xảy ra, sau đó người Anh xác định nguyên tắc là quốc hội đại diện ý chí dân tộc có địa vị cao hơn nhà vua. Khi đó, xã hội nước Anh nhiều nhất chỉ có thể nói là một xã hội thương nghiệp, không phải là xã hội công nghiệp. Còn sức lao động khi đó cũng chủ yếu là nô lệ mà không phải người dân biết chữ trong nước. Dù sao, không thể nói chủ nghĩa dân tộc của nước Anh trong khi đó là vì muốn công nghiệp hóa. Nhưng mà nếu nhìn kỹ hơn thì sẽ phát hiện rằng những người Anh ủng hộ quốc hội và phản đối nhà vua có mang mục đích giống với công nghiệp hóa, đó là nâng cao sức sản xuất. Khi đó, có nhiều nghị viên trong quốc hội bất mãn nhà vua không tôn trọng ý kiến của quốc hội, khăng khăng làm theo ý mình, phát động chiến tranh với Scotland, làm tài chính nhà nước bị lỗ rất nhiều. Họ là thấy nhà vua có lãng phí tài nguyên nhà nước cho sự việc vô ích phát triển sức sản xuất. Sau khi họ thắng lợi rồi, làm quốc hội quyết định ngân sách và pháp luật chính là vì muốn đảm bảo rằng để những người hiểu biết nâng cao sức sản xuất, quyết định nhà nước phải phân phối tài nguyên và đầu tư như thế nào. Và sở dĩ người Pháp sinh ra chủ nghĩa dân tộc và lật đổ chế độ nhà vua cũng là vì bất mãn rằng những quý tộc và giáo hội tuy rất giàu có nhưng không cần tốn thuế, làm tài chính nhà nước bị lỗ rất nhiều. Cái mạng của họ có mang sứ mệnh quảng bá tinh thần khai sáng, và đó cũng là liên quan về sự nâng cao sức sản xuất, lấy khoa học thay thế tôn giáo, giải phóng người dân khỏi sự chi phối của giáo hội. Và người Mỹ là vì bất mãn rằng người thực dân Anh lấy thuế mà không có sự đồng ý của người bản xứ, và đó cũng là liên quan đến sự nâng cao sức sản xuất. Tuy trên thực tế, tiền thuế của người thực dân Anh rất ít, nhưng nếu đánh thuế mà không có sự đồng thuận của người dân, đó sẽ giảm bớt niềm tin đầu tư của người dân. Cho nên, người Mỹ muốn tranh thủ độc lập,
悼念quốc hội của chính mình. Điều là vì nâng cao sức sản xuất, thậm chí vào bây giờ có nhiều quốc gia đang phát triển, đều khuyên nhủ người dân phải siêng năng làm việc, có kỷ luật và ham hậu. Nói chung là phải có đạo đức nghề nghiệp. Họ có khuyên nhủ như vậy, đó đã chứng tỏ rằng văn hóa dân tộc trước tiên của họ là thiếu đạo đức nghề nghiệp. Họ muốn thay đổi văn hóa dân tộc của chính mình để nâng cao sức sản xuất của dân tộc. Sức sản xuất chính là sức mạnh chi phối của thời đại này. Chủ nghĩa dân tộc là vì muốn tạo nên văn hóa cấp cao thống nhất của dân tộc. Dù là vì công nghiệp hóa, lật đổ chế độ nhà vua, tranh thủ độc lập, đều có liên quan đến một mục đích giống nhau, việc nâng cao sức sản xuất. Trong hiện đại, một dân tộc được coi là vĩ đại và mạnh mẽ là vì có sức sản xuất lớn. Trong đó, văn hóa và lịch sử là như thế nào thật ra không quan trọng lắm. Ví dụ nước Mỹ có lịch sử rất ngắn, nhưng sức sản xuất của nước Mỹ là lớn nhất trong toàn thế giới. Cho nên, được coi là dân tộc vĩ đại nhất của thế giới này. Khi dân tộc khác muốn tìm hiểu và học tập văn hóa nước Mỹ cũng là vì muốn làm văn hóa của chính mình có giúp ích cho nâng cao sức sản xuất. Tại sao giấc mơ Mỹ đáng ngưỡng mộ? Tại vì nó cổ vũ người ta mạo hiểm, sáng nghiệp và siêng năng làm việc. Và sức sản xuất là được biểu hiện thông qua sản phẩm. Đối với đại đa số người, cách tìm hiểu văn hóa của một dân tộc chính là sử dụng sản phẩm mà do dân tộc đó sản xuất. Khi nói về quốc gia Trung Đông, đại đa số người sẽ nghĩ đến xăng dầu. Ai muốn đi tìm hiểu tín ngưỡng Hồi giáo của họ? Bây giờ người ta nghĩ Trung Quốc rất quan trọng cũng là vì Trung Quốc có sản xuất rất nhiều thứ cho nhiều người sử dụng. Ai sẽ quan tâm lịch sử lâu dài của Trung Quốc? Cho nên bây giờ có nhiều người Trung Quốc cố gắng chứng tỏ có nhiều thứ là bắt nguồn từ Trung Quốc. Thật ra hiệu quả rất ít. Điều quan trọng hơn là cố gắng sản xuất nhiều thứ cho người ta nhất định phải sử dụng. Khi Liên Xô xuất hiện, người ta thấy Liên Xô là vĩ đại hơn nước Nga, là vì sức sản xuất của Liên Xô là nhiều hơn nước Nga, và trong nội bộ của Liên Xô có bao gồm nhiều dân tộc có văn hóa khác nhau. Và cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc của Liên Xô khi đó chính là nói rằng chủ nghĩa Mác Lênin của họ sẽ phát huy sức sản xuất lớn nhất, vì vậy có tư cách tổng hợp các văn hóa dân tộc khác nhau. Nhưng mà sau đó, chủ nghĩa Mác Lênin của họ không có tiếp tục kích thích người dân nâng cao sức sản xuất, cho nên Liên Xô giải tán, chủ nghĩa dân tộc của Liên Xô bị biến mất. Đó lại chứng tỏ rằng văn hóa của một dân tộc là phục vụ cho nâng cao sức sản xuất. Không chỉ là vậy, bây giờ có nhiều chủ nghĩa dân tộc mới xuất hiện ở đằng sau, đều là vì sự thay đổi của sức sản xuất. Bây giờ ở phương Tây có cánh tả ủng hộ mở cửa chính sách di dân, thực ra là vì di dân là sức lao động mà họ không thể thiếu. Cùng những cánh hiếu kêu gọi bảo hộ văn hóa bản xứ, thực ra là vì muốn chính phủ bảo hộ cơ hội làm việc của người bản xứ. Có nhiều người sẽ chủ trương nhiều phiên bản khác biệt của chủ nghĩa dân tộc, nhưng bên nào sẽ thắng và tiếp tục tồn tại không phải quyết định時間nó là phù hợp với văn hóa bản xứ hay không, hay là có logic nhất quán hay không, mà là nó có giúp ích cho nâng cao sức sản xuất hay không. Ví dụ bây giờ chúng ta nói chủ nghĩa Nazi của nước Đức và chủ nghĩa quân quốc của Nhật Bản là chủ nghĩa dân tộc cực đoan, nhưng đó là vì chúng ta đã nhìn thấy nước Đức mà Nhật Bản chiến bại. Nếu họ thắng lợi, nước Đức sẽ thống nhất châu Âu, họ sẽ lấy được tài nguyên của toàn châu Âu để nâng cao sức sản xuất của nước Đức. Cuộc sống của nước Đức chắc là tốt hơn người châu Âu khác. Thế bây giờ người ta sẽ thấy chủ nghĩa Nazi là một chủ nghĩa dân tộc tốt cho nước Đức. Nhưng Nhật Bản thực sự chinh phục toàn Trung Quốc và Đông Nam Á, người ta cũng sẽ nói chủ nghĩa quân quốc là một chủ nghĩa dân tộc tốt cho Nhật Bản. Điều là liên quan đến việc nâng cao hay duy trì sức sản xuất. Tất nhiên không phải mỗi người đều là người có lợi sau khi nâng cao sức sản xuất. Nhưng mà trong đoạn thời gian lâu dài, họ đều sẽ đầu hàng trước nhu cầu của sức sản xuất. 150 năm trước, nội chiến của nước Mỹ xảy ra, chủ nghĩa dân tộc nước Mỹ xuất hiện hai phiên bản. Phiên bản miền Bắc chủ trương tất cả chủng tộc đều là bình đẳng với nhau, họ muốn giải phóng nô lệ da đen. Nhưng trên thực tế cũng bằng mục đích là tạo nên nhiều công nhân tự do hơn mà có động cơ nâng cao kỹ năng chuyên nghiệp của chính mình. Đó tất nhiên sẽ nâng cao sức lao động của nước Mỹ nói chung. Còn phiên bản miền Nam thì chủ trương người da đen không bình đẳng với người da trắng, tại vì đối với những tiểu chủ lớn miền Nam sở hữu nhiều nô lệ để hái bóng vải, họ không cần công nhân tự do có kỹ năng chuyên nghiệp hái bóng vải, họ chỉ cần nô lệ có nhân công giá rẻ thôi. Sự giải phóng nô lệ sẽ giảm bớt tài phú của họ, đó là vì sao họ muốn độc lập khỏi nước Mỹ. Sau khi nô lệ được giải phóng rồi, cũng thực sự có nhiều tiểu chủ lớn bị phá sản. Tương tự như vậy, có nhiều thuộc địa muốn tranh thủ độc lập. Thực ra, sau khi họ độc lập rồi, sức sản xuất của từng nước họ sẽ giảm xuống. Tại vì sau khi người thực dân đi ra khỏi thuộc địa rồi, kỹ thuật tiên tiến của họ cũng sẽ đi ra khỏi. Đó là vì sao khi Philippines đang bị nước Mỹ thực dân, đường sắt của họ rất hoàn hảo. Sau khi họ độc lập rồi, đường sắt của họ là càng ngày càng tệ, tại vì họ thiếu kỹ sư duy trì đường sắt.
Nhưng mà những người tiến hóa Philippines sẽ lấy được lợi ích nhiều hơn sau khi Philippines độc lập. Tuy sức sản xuất của họ không bằng với nước Mỹ, nhưng họ là địa chủ lớn, có thể làm công chức thông qua cuộc bầu cử. Họ không cần nâng cao sức sản xuất, họ cũng có cách lấy được nhiều tài phú. Nhưng mà dù sao không có sức sản xuất đầy đủ thì không thể duy trì cuộc sống hiện đại, cho nên đại đa số thuộc địa cũ sau khi độc lập rồi, tuy có thể độc lập chính trị nhưng không thể thay đổi được tình hình là kinh tế của nước mình phải phụ thuộc vào những dân tộc mà mình từng thấy là kẻ chủ nhà đế quốc. Ví dụ ông nội của Tổng thống Philippines vào bây giờ vì hợp tác với Nhật Bản cho nên bị tử hình về lực lượng vũ trang du kích dưới sự chỉ huy của thiếu tá nước Mỹ, nhưng bố của ông ấy là người độc tài quân sự vào tài trợ của nước Mỹ. Trong hiện tại, mỗi quốc gia đều phải theo đuổi sức sản xuất để sống sót. Tất nhiên, điều kiện của mỗi quốc gia là khác nhau. Quốc gia nhỏ hay có nhiều nông thôn hơn, chắc là thiếu điều kiện hơn. Nhưng dù sao, mỗi quốc gia đều phải có một nhóm nghề kỹ năng sản xuất. Có thể phát hiện rằng, người chủ nhà dân tộc của một quốc gia xảy ra vấn đề là vì nội dung của ý thức hệ có xung đột với nghề kỹ năng nâng cao sức sản xuất trên thực tế. Xin để mình nói lại một lần nữa, chức năng của chủ nhà dân tộc là tạo nên một văn hóa cấp cao thống nhất cho toàn quốc. Nhưng mà ở tại đa số quốc gia, trong khi thời đại nông nghiệp đều không có văn hóa thống nhất nhiều lắm, cho nên đều phải có một quá trình là lựa chọn tài liệu và biên tập nội dung của chủ nhà dân tộc. Có một số quốc gia rất may mắn, việc biên tập chủ nhà dân tộc của họ không cần thanh trừng nhiều ngày mà không phù hợp với nội dung thống nhất của văn hóa dân tộc. Có một số quốc gia thì cần thanh trừng rất nhiều, thậm chí có thảm sát nhiều ngày, xảy ra nội chiến hay phân liệt. Nhưng mà dù sao, văn hóa của đại đa số quốc gia đều không thể hoàn toàn thống nhất, tại vì thời đại sẽ thay đổi, không thể tránh là sẽ tiếp xúc với hai chiều ảnh hưởng của văn hóa nước ngoài. Ngay cả không có yếu tố ngoại bộ, người dân của các địa phương trong nước cũng sẽ tự phát triển ra văn hóa riêng biệt. Ngay cả như Triều Tiên hoàn toàn cách ly mình với thế giới bên ngoài, có chính phủ chuyên chế kiểm soát văn hóa, nhưng văn hóa tuyên truyền của họ cũng sẽ thay đổi. Dù sao, có một số người thiếu tâm lý của chủ nhà dân tộc, tức là không có nhu cầu cao với tính thống nhất của văn hóa dân tộc chính mình, cũng không cần kết nối mình với một số biểu tượng dân tộc nhất định. Nhưng có một số người khác thì không phải. Họ có nhu cầu cao với tính thống nhất của văn hóa dân tộc chính mình. Khi nhìn thấy quốc gia mình có xuất hiện văn hóa mà khác biệt với biểu tượng chủ lưu của dân tộc, họ sẽ cảm thấy không xứng, cảm thấy thế giới quan của mình bị thử thách, thậm chí bị trầm cảm, lo lắng văn hóa dân tộc chính mình sẽ bị biến mất. Ở đây có hai khả năng. Một là những người thể hiện văn hóa mà khác biệt với biểu tượng chủ lưu của dân tộc, họ không có sức sản xuất cao, ngay cả bị biến mất rồi, kinh tế nhà nước cũng không bị tổn thương, thì nhà nước sẽ trực tiếp thanh trừng văn hóa của họ. Ví dụ văn hóa người Mỹ bản địa, hay là dù nhà nước không thanh trừng, họ cũng sẽ dần dần bị biến mất vì muốn thích ứng với xã hội chủ lưu. Không có nhiều người Mỹ bản địa có thể kiên trì văn hóa tổ tiên của mình. Dù sao, đó sẽ không khiến tranh cãi về chủ nhà dân tộc của quốc gia. Một khả năng khác là những người thể hiện văn hóa mà khác biệt với biểu tượng chủ lưu dân tộc có sức sản xuất cao. Nhiều nhà nước thanh trừng họ tuy có thể duy trì tính thống nhất của văn hóa dân tộc nhưng sẽ tổn thương sức sản xuất của quốc gia. Tiếp theo, xin cùng với mình xem xét mấy ví dụ. Biểu tượng dân tộc của Malaysia là Hồi giáo và văn hóa Mã Lai, nhưng sức sản xuất của người Hoa là cao hơn người Mã Lai. Đại đa số sản phẩm bản xứ là do doanh nghiệp người Hoa sản xuất. Tài phú của người Mã Lai là dựa vào quyền lợi của công chức hay phúc lợi của nhà nước, mà không phải vì có sản xuất nhiều thứ. Vì vậy, chính phủ Mã Lai luôn phải lắc lớ ở giữa khẩu hiệu là bảo vệ văn hóa Mã Lai và bảo vệ văn hóa đa dạng của Malaysia. Tuy nhiên, những người tinh hoa của người Mã Lai, người Hoa hay người Ấn Độ đều là nói tiếng Anh nhiều hơn ngôn ngữ sắc tộc của chính mình. Những người được đào tạo bằng tiếng Anh mới là tầng lớp đứng đầu chân chính của Malaysia. Nếu mỗi người Malaysia đều chấp nhận rằng Malaysia là một dân tộc được tạo nên bởi cuộc thực dân Anh, giống như Singapore, hay là thanh trừng hết sắc tộc khác, cũng bao gồm những người Malay được đào tạo bởi người thực dân Anh, thì Malaysia sẽ không cần tranh cãi về chủ nhà dân tộc nữa, hoàn toàn thống nhất với văn hóa Malay. Tình hình như vậy cũng không hẳn là xảy ra ở quốc gia đa sắc tộc. Ví dụ bây giờ Thái Lan có tranh cãi nên loại bỏ pháp luật về xúc phạm hoàng gia hay không. Có người biểu tình ủng hộ chủ nhà tự do và giá trị dân chủ, cũng có người biểu tình ủng hộ hoàng gia. Thực ra là vì ngày xưa hoàng gia Thái Lan chủ động triển khai hiện đại hóa, đưa nhiều hoàng tử đi du học ở châu Âu, mang lại nhiều kỹ thuật tiên tiến về nước, cho nên hoàng gia trở thành cốt lõi của chủ nhà dân tộc Thái Lan. Tại vì không có hoàng gia thì Thái Lan sẽ không hiện đại hóa.
Nhưng trải qua 100 năm, Thái Lan đã xuất hiện nhiều nhà tư bản lớn và người trong lưu đô thị rồi. Họ là người kén năng nâng cao sức sản xuất. Và bây giờ, họ có tờ văn hóa nước ngoài ảnh hưởng rất nhiều, cũng hy vọng chính quyền mở cửa hơn cho họ. Đó làm chủ nhà dân tộc Thái Lan của bây giờ phải lắc lư ở giữa truyền thống hoàng gia và văn hóa đô thị mở cửa. Ngoài ra, không chỉ là quốc gia đang phát triển sẽ xảy ra tình hình như vậy, quốc gia đã phát triển cũng sẽ xảy ra. Ví dụ bây giờ có nhiều người Mỹ có bất mãn rằng văn hóa nước Mỹ có thỏa hiệp rất nhiều với chủ nhà đa nguyên. Giá trị Kitô giáo ngày xưa bị thất thoát. Thế ai đại diện chủ nhà đa nguyên? Chính là những người theo chủ nhà toàn cầu hóa. Họ làm việc trong các ngành công nghệ cao mà hấp thu nhân tài từ toàn thế giới. Họ ủng hộ chính sách nhập cư mở cửa. Họ thích văn hóa đa dạng, không thích phụ thuộc vào một văn hóa chủ lưu nào đó. Họ thấy đó sẽ hạn chế tư tưởng sáng tạo của họ. Họ chính là giống người có sức sản xuất cao nhất của nước Mỹ. Không có họ, nước Mỹ không thể duy trì địa vị đứng đầu khoa học của toàn thế giới. Vì vậy, bây giờ nước Mỹ phải lắc lơ ở giữa kính hiếu Kitô giáo bảo thủ và kính tả chủ nhà đa nguyên tiến bộ. Tuy nhiên, ngày kính năng sản xuất của một quốc gia không hẳn là người dân trong nước, cũng bao gồm doanh nghiệp nước ngoài. Và đó cũng sẽ khiến tranh cãi về chủ nhà dân tộc. Tuy mỗi quốc gia đều phải có sức sản xuất nhất định để có cuộc sống hiện đại, nhưng điều kiện của mỗi quốc gia thì khác nhau, cho nên nước nhỏ hay quốc gia đang phát triển phải dựa vào sức sản xuất của nước lớn, tức là nhập khẩu sản phẩm hay thu hút đầu tư nước ngoài. Mình thấy ngoài tài nguyên thiên nhiên, nông sản và sản phẩm công nghiệp nhẹ, đại đa số sản phẩm mà chúng ta sử dụng đều phải dựa vào kỹ thuật và đầu tư của phương Tây. Có lẽ có người thấy Trung Quốc có sản xuất nhiều sản phẩm, nhưng chúng ta phải biết một điều là có nhiều sản phẩm mà viết rằng made in China, nhưng không phải tất cả linh kiện trong đó là come from China. Bây giờ, luật chơi không phải là một quốc gia có thể sản xuất càng nhiều sản phẩm trong nước thì càng tốt, mà là có thể phân tán những khâu sản xuất là có thu nhập thấp đến nhiều nước, và trong nước chỉ tập trung sản xuất những sản phẩm công nghệ lỗi có thu nhập cao. Và đại đa số công nghệ lỗi là sản xuất ở phương Tây, hay bao gồm những quốc gia phi phương Tây phụ thuộc vào nước Mỹ. Mình tin rằng trừ phi chính phủ phương Tây vì có kén năng phúc lợi quá nhiều cho nên sụp đổ, hay là ở quốc gia phi phương Tây có cách mạng kỹ thuật xảy ra, thì trong tương lai đại đa số quốc gia nếu muốn duy trì trình độ cuộc sống thì không thể độc lập khỏi chuỗi cung ứng của phương Tây. Tuy nhiên, chủ nhà dân tộc của một quốc gia có thể rất ghét phương Tây, nhưng kinh tế vẫn tiếp tục dựa vào phương Tây. Ví dụ Malaysia của bây giờ có nhiều người ủng hộ Palestine và phản đối nước Mỹ, nhưng nhà lãnh đạo của Malaysia tự nhiên là không dám xúc phạm nước Mỹ. Nước Mỹ cũng không có lý do đưa ra trừng phạt kinh tế cho Malaysia. Và thể chế phương Tây là chính trị sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều bởi nhiều thế lực tư nhân khác nhau, cho nên trừ phi là có giao chiến, những thế lực tư nhân thì sẽ không thống nhất tạo áp lực cho chính phủ của họ để cắt đứt quan hệ với nước nào. Cho nên đến bây giờ nước Mỹ cũng không thể hoàn toàn cấm đợi doanh nghiệp của họ làm thương mại với nước Nga và Trung Quốc. Ở đây vấn đề lớn hơn là tại vì trong hiện đại văn hóa của dân tộc là thể hiện thông qua sức sản xuất, tức là những sản phẩm mà dân tộc sản xuất. Bây giờ phương Tây đại diện sức sản xuất cao nhất, cho nên khiến nhiều người ngưỡng mộ phương Tây, muốn có cuộc sống của phương Tây, sử dụng sản phẩm mà y chang với phương Tây. Nhưng sau khi có cuộc sống phương Tây rồi thì cũng sẽ khiến người băn khoăn rằng tính độc đáo của văn hóa dân tộc mình là gì, tôi có khác biệt gì với người phương Tây. Đó là vì sao bây giờ những thứ mà biểu hiện văn hóa dân tộc nếu không phải món ăn thì là trang phục, tại vì hai thứ này không cần dựa vào sức sản xuất của nước ngoài cũng có thể tự sản xuất. Đó là vì sao có một số người Trung Quốc muốn hồi phục Hán phục. Dù sao, nếu tâm lý băn khoăn này cứ lớn lên thì sẽ có hai phương hướng. Một là ngưỡng mộ phương Tây nhiều hơn, không chỉ muốn có cuộc sống phương Tây, cũng ngưỡng mộ các loại giá trị hay ý thức hệ của phương Tây. Đó có rủi ro là xung đột với kết cấu chính trị của nước mình, có thể là dân chủ hóa hay là chủ trương chính sách ngoại giao thân phương Tây, hay là chống cự sự ảnh hưởng phương Tây, tại vì dân tộc mình không thể thoát ra sự chi phối sức sản xuất của phương Tây, cho nên sẽ chuyển sang tìm an ủi trong văn hóa chủ等hơn của dân tộc mình. Đó là vì sao có nhiều người theo Hồi giáo lại nhấn mạnh tôn giáo, người Trung Quốc lại nhấn mạnh sự phù hợp của Trung Hoa dân tộc. Đó có rủi ro là xung đột với công nhận hiện đại hóa ban đầu của dân tộc mình. Tuy nhiên không hẳn là phương Tây, bây giờ cũng có nhiều quốc gia châu Á bị ảnh hưởng bởi phim Hàn Quốc rất nhiều. Đó cũng là một ví dụ là văn hóa của dân tộc mình sẽ bị ảnh hưởng bởi sản phẩm của nước ngoài. Xin thầy mình nói rõ một điều là mỗi người đều có nhu cầu tâm lý của chủ nhà dân tộc. Mỗi người đều nên có tự do chủ trương biểu tượng dân tộc mà mình thích. Mình chỉ là xét lại lịch sử, có thể phát hiện rằng nếu muốn chủ nhà dân tộc ổn định thì phải phối hợp với
điều kiện sự sản xuất của quốc gia mình. Nếu nói chủ nhà dân tộc phải trải qua việc phát minh và biên tập thì mình thấy rằng một nhà phát minh dân tộc tốt không phải là một người thông thạo lịch sử hay văn hóa của dân tộc mình, mà là một người thấu hiểu điều kiện sự sản xuất của quốc gia mình. Ví dụ Lân Khải Siêu phát minh Trung Hoa dân tộc, vấn đề trong đó không phải là Trung Hoa dân tộc có phù hợp với lịch sử hay không. Vấn đề là Trung Hoa dân tộc của Lân Khải Siêu là vì muốn gìn giữ tất cả lãnh thổ của nhà Thanh, và đó yêu cầu sức sản xuất lớn tương ứng, không chỉ đơn giản là có một lý thuyết tinh tế hay hấp dẫn thị thực rồi. Đầu tiên, phải có thể sản xuất vũ khí đầy đủ để bảo vệ lãnh thổ và duy trì an ninh công cộng. Thứ hai là có sức sản xuất kinh tế đầy đủ để cung cấp tài chính của các địa phương. Hai cái này càng không đủ thì càng phải dựa vào tài nguyên của nước ngoài, và càng phải để các địa phương tự trị để tránh đấu tranh nhau, thậm chí cho phép phân liệt. Đó là cách duy trì sự thống nhất của Ấn Độ. Dù sao cuối cùng là vũ khí và tài trợ của Liên Xô gìn giữ lãnh thổ của Trung Hoa dân tộc. Đối bản thân Lân Khải Siêu là phản đối chủ nghĩa xã hội. Mấy tháng trước, Tổng thống Putin cố gắng giải lịch sử cho phóng viên Tucker rằng từ cổ xưa Ukraine luôn là một phần thuộc về lịch sử của nước Nga, không bao giờ có một dân tộc Ukraine tồn tại. Thật ra, 100 năm trước, trong Đế quốc Nga ở Ukraine chỉ có sự phân biệt giai cấp. Người thần điêu là dân địa chủ nói tiếng Tơ hay tiếng Ba Lan, những người nói tiếng Ukraine thì là nông dân, nhưng họ đều là thần dân của Hoàng đế Nga, là Liên Xô tiêu diệt vương triều Nga cùng với những địa chủ của Ukraine. Những nông dân Ukraine mới được thăng lên làm người thống trị, tạo nên một dân tộc và sở hữu một cộng hòa Ukraine. Sau đó khi Liên Xô giải tán, Cộng hòa Nga không có sức sản xuất đầy đủ, sang nhập Cộng hòa Ukraine, vì vậy nước Nga và Ukraine biến thành hai quốc gia. Nhưng mà cả hai nước này đều là vì Liên Xô lật đổ chính quyền của Đế quốc Nga cho nên tồn tại. Nếu Đế quốc Nga vẫn tồn tại thì hai nước này thực sự là thuộc về một dân tộc. Dù sao lịch sử là như thế nào thật ra không quan trọng lắm. Điều quan trọng hơn là bây giờ có một nhóm người Ukraine không muốn phụ thuộc vào sức sản xuất nước Nga, là duy trì bằng cách bán tài nguyên thiên nhiên. Họ muốn có cách sản xuất của phương Tây, muốn phương Tây đầu tư họ xây dựng công nghệ cao, và bây giờ nước Nga có sức sản xuất vũ khí đầy đủ để giáo huấn Ukraine hay không. Bây giờ Đài Loan cũng vậy, vấn đề cũng không phải văn hóa của cả Trung Quốc và Đài Loan có y chang hay không. Vấn đề là đối với việc nâng cao sức sản xuất, nhân công giá rẻ và thị trường của Trung Quốc, hay là sự cung cấp kỹ thuật của nước Mỹ, cái nào là quan trọng hơn đối với Đài Loan. Theo ý kiến cá nhân mình, một người phát minh dân tộc tốt phải biết xác định biên giới dân tộc theo điều kiện sức sản xuất và biên tập nội dung mà bao gồm những người có sức sản xuất cao trong nước, và biết đưa ra các loại sản phẩm bản质mà có thể thỏa mãn đồng tờ tính dân tộc.